GA Store xin chào tất cả các bác nhé. Sau thành công của phiên bản Chessbot lần đầu tiên ra mắt thì con số 5.000 sản phẩm đã bay ngay lập tức. Và ngày hôm nay thì bên mình xin được giới thiệu đến cho tất cả các bác một trong những cái mẫu sản phẩm Chessbot CB 886 Flute. Đó, bản này thì nó sao cao hơn là cái bản trước một chút anh em ạ. Hôm nay thì mình sẽ review luôn. Rất là nhiều anh em cũng đã trông đợi, rất là nhiều anh em cũng đã mong chờ cái sản phẩm này rồi. Đây, như chúng ta có thể ở đây mình có một cái phiên bản của lần trước này. Đấy, phiên bản lần này thì cổ nó cao hơn. Chúng ta có thể nhìn thấy không ạ? Cổ nó sẽ cao hơn cái phiên bản lần trước, rơi tầm độ hơn 3 phân một chút. Đó. Cái sản phẩm này thì vẫn giúp tất cả các bạn tăng chiều cao lên đến 7 cm. Với cái thiết kế với phần cổ cao này thì sẽ rất là phù hợp với lại những bác nào mà yêu thích cái phong cách lịch lãm, lịch sự này. Chúng ta vẫn được tặng cái lót đế đệm khí thông minh. Đó, tăng chiều cao lên đến tầm 3,5 cm nữa. Ok, bây giờ thì mình sẽ review đi vào chân luôn này. Rất nhiều anh em yêu cầu là sao ạ? Cái sản phẩm này đi vào chân thì sẽ như thế nào? Bởi vì là nhiều anh em lăn tăn là cổ nó cao như thế này, một là đi là nó rất là khó, hai là đi lên chân thì không biết là cái form dáng của nó thế nào, đúng không ạ? Đây mình nhét cái lót tăng chiều cao vào rồi. Ok, để mình hướng dẫn luôn các bạn là khi chúng ta mà xỏ Chessbot đấy thì chúng ta phải xỏ ngang nhá. Chúng ta sẽ đưa chân vào ngang cái phần này. Chúng ta không được xỏ dọc mà chúng ta phải xỏ ngang. Đó, chúng ta thấy không ạ? Khi chúng ta xỏ ngang một cái thì đưa chân vào nó sẽ cảm giác nó dễ dàng hơn. Ok chưa? Đó, đây như mình xỏ ngang thì rất là đơn giản, dễ dàng. Rất là nhiều anh em thì thường là theo kiểu xỏ dọc ấy, cho nên là nó rất là khó. Chessbot thì chúng ta phải xỏ ngang. Khi chúng ta xỏ ngang thì cái sản phẩm nó sẽ như thế này. Đó, vẫn với cái thiết kế đẹp, mũi không quá dài và được bo tròn rất là tinh tế. Đó, phần cổ thì được làm cao hơn hẳn so với cái sản phẩm phiên bản lần trước, giúp cho chúng ta đi lại rất là phong cách và đẹp. Nói chung là về cái bản Chessbot Flute này thì mình rất là ưng ý, tại vì là đấy, khi mình đi lên nó tăng chiều cao lên đến 7 cm mà nó hoàn toàn không bị lộ này. Mình có thể đi lên chân cho các bạn xem, đúng không ạ? Rất là đẹp. Sản phẩm này thì nếu mà anh em mà kết hợp với cả quần Âu gọi là ống côn một chút, hoặc là quần bò đấy, như mình cũng được, mặc với cả áo da rồi là áo gió các thứ thì rất là đẹp luôn. Phần mũi nó không quá dài, đó, phần gon này chúng ta nhìn thấy chưa, cực kỳ đẹp luôn. Đó, anh em có thể chiêm ngắm cái sản phẩm này nhá. Ok rồi đó. Đấy, chúng ta đã ngắm kỹ chưa? Sản phẩm này thì mình thấy là cái phiên bản Flute này thì nó cao hơn lần trước này. Đó, có một cái sự rất là ôm chân và đẹp. Đấy, như mình đi thêm nó tăng chiều cao nữa, mình cảm thấy nó rất là đẹp và gọn gàng. Anh em yêu thích sản phẩm này thì hãy để lại ngay số điện thoại cũng như comment ở phía dưới clip. Đó, để được tất cả các bạn tư vấn viên ở bên mình tư vấn và chọn size cho tất cả anh em nhé. Xin chào và hẹn gặp lại tất cả anh em.